Chỉ trong vài giờ, cả Biển Đông biến thành nghĩa địa thép, nơi tàu khu trục nổ tung như diêm bén lửa, máy bay rơi xuống biển như mưa, và lá cờ nào cũng có thể bị xé nát trong khói lửa. Các bạn nghĩ đây là một bộ phim ư? Không, đây là một kịch bản giả định, nhưng nó được xây dựng từ những dữ kiện có thật: căn cứ ngầm, radar bí mật, tàu sân bay, tàu ngầm, và cả những cuộc đối đầu âm thầm giữa các siêu cường. Đằng sau mỗi phát bắn, mỗi tiếng nổ không chỉ là con số khô khan, mà là máu, là sinh mạng và cả sự kiên định của những con người giữ biển. Trong video này, chúng ta sẽ đi xuyên suốt một trận hải chiến giả lập chưa từng có, nơi Indonesia, Trung Quốc và Mỹ va chạm trực diện. Một trận đánh không chỉ đỏ súng, mà còn là lời cảnh báo cho cả thế giới. Khi tham vọng chạm tới giới hạn, biển cả sẽ bùng cháy. Bạn hãy xem kỹ từng chi tiết và cho tôi biết, nếu ngày mai Biển Đông không còn yên ả nữa, liệu chúng ta có đủ bản lĩnh để đứng vững hay không? Nhớ để lại bình luận nhé, nhấn like và đăng ký kênh. Vì chính sự đồng hành của các bạn là ngọn lửa giúp tôi kể tiếp những câu chuyện hay nhất về thế giới quân sự. Không ai biết chính xác từ bao giờ, đảo 707 lại xuất hiện trên hải đồ với cái tên nghe hiền lành, Trạm Nghiên cứu Hải dương Quốc tế. Với ngư dân quanh vùng, nó giống như một vết mực loang trên tấm bản đồ, càng nhìn càng mờ. Sóng gió vẫn ngày ngày vỗ bờ, nhưng dưới lớp nước xanh ngắt ấy, một thứ khác hẳn đang lớn dần lên. Thứ mà người dân gọi bằng cái tên lạnh lẽo, vùng trắng thông tin. Suốt 4 năm trời, hàng trăm chuyến tàu gắn cờ doanh nghiệp Trung Quốc lần lượt ghé vào đảo. Ban đầu chỉ là xi măng, sắt thép, sau đến những thùng container dán nhãn, thiết bị khảo sát, nhưng nặng bất thường. Mỗi con tàu cập bến xong lại rời đi trong yên lặng, để lại phía sau những khối bê tông ngầm lẫn sâu vào lòng đá. Các vệ tinh dân sự soi qua cũng chỉ thấy màu xám lạnh của bê tông xen lẫn cát, rồi từng chút một hệ thống khổng lồ mọc lên dưới lòng đất. Đường băng ngầm dài hơn 8 km, đủ cho chiến đấu cơ J-16 cất hạ cánh. Hầm chứa rộng tới 200 m, nhét vừa cả chục quả tên lửa HQ-19. Có cả kho ngư lôi nằm sâu dưới mực nước biển, nối thông ra biển qua một hệ thống cửa ngầm. Trên cao, trạm radar AESA xoay vòng, chụp được vùng trời bán kính hơn 300 km. Nói là trạm nghiên cứu, nhưng chẳng một ngư dân nào được phép bén mảng tới gần. Vùng biển 20 hải lý quanh đảo bị bao phủ bởi tín hiệu nhiễu sóng. Máy định vị GPS khi tới gần bỗng loạn số, bản đồ hải đồ trống trơn như bị xóa sạch. Đêm xuống, từ xa vẫn thấy ánh sáng đỏ nhấp nháy đều đều, như con mắt thép dõi theo từng chiếc tàu. Có lần, một chiếc thuyền đánh cá của Philippines trót lạc vào khu vực này. Chưa kịp thả lưới thì ngay lập tức bị một xuồng cao tốc mang súng máy áp sát, buộc phải rút lui. Ngư dân kể lại rằng chưa bao giờ họ thấy lính canh dày đặc đến vậy. Súng trường, áo giáp, kính hồng ngoại, tất cả đều lặng yên mà toát ra cái lạnh buốt sống lưng. Trong các cuộc họp kín ở Jakarta và Kuala Lumpur, nhiều chuyên gia an ninh đã đặt câu hỏi: một trạm nghiên cứu thì cần gì tới cả hầm chứa tên lửa và radar quân sự? Nhưng mọi bằng chứng đều bị phủ mờ bởi những báo cáo khoa học được tung ra. Giấy tờ nói về khảo sát sinh vật biển, nghiên cứu dòng chảy, nhưng bên trong lại là thiết bị quân sự tối tân. Đảo 707 dần trở thành một pháo đài ngầm, một hòn đảo câm lặng, không tiếng động, không dữ liệu, không thông tin rò rỉ. Với thế giới, nó chỉ như một chấm mở vô nghĩa trên bản đồ, nhưng với những ai biết, đó là mầm họa. Một ngày nào đó, cánh cửa thép khổng lồ kia bật mở, chiến đấu cơ sẽ lao vút ra, tên lửa dựng đứng lên trời, và cả vùng Biển Đông sẽ sáng rực trong biển lửa. Yên lặng là vỏ bọc, nhưng yên lặng không kéo dài mãi. Người ta nói, mọi bí mật đều có ngày bị lộ, và cái vùng trắng thông tin kia đang chờ một tia sáng đầu tiên soi vào. Đầu tháng 8, một vệ tinh thương mại của Singapore trong chuyến quét định kỳ đã gửi về ảnh bất thường. Trên nền cát trắng vốn phẳng lì, bỗng xuất hiện một đường băng dài tới gần 3 km, thẳng tắp như một vết rạch thép giữa lòng biển. Điều lạ là chỉ 2 tháng trước, khu vực ấy vẫn trống trơn. Cùng thời điểm đó, một tàu tuần tra của Malaysia đi ngang vùng biển cách đảo khoảng 80 hải lý, bất ngờ bị hệ thống radar gắn trên tàu báo động. Tín hiệu lạ phát ra từ hướng đảo 707, kéo dài suốt hơn 40 phút. Theo báo cáo, tần số radar này mạnh gấp 3 lần loại radar hàng hải thông thường, đủ sức bao phủ một vùng trời rộng tới 300 km. Các kỹ sư quân sự khi phân tích dữ liệu đều sửng sốt. Một người thốt lên, đây không thể là radar nghiên cứu khí tượng, nó ngang với radar AESA của chiến đấu cơ hiện đại. Không chỉ dừng ở đó, hệ thống vệ tinh dân sự của Nhật Bản khi quét qua vùng biển này cũng phát hiện những vệt sáng ngắn, di chuyển đều đặn. Phân tích quỹ đạo cho thấy đó là tín hiệu từ anten truyền dữ liệu tốc độ cao, loại thường chỉ dùng cho căn cứ quân sự để liên lạc mã hóa. Trong báo cáo gửi ASEAN, các chuyên gia còn nhấn mạnh, trong vòng 18 tháng qua, số lượng tàu hàng treo cờ doanh nghiệp Trung Quốc cập bến đảo 707
đã vượt quá 120 chuyến. Trung bình mỗi tháng, có 6-7 tàu lớn chở hàng nghìn tấn thiết bị ra vào. Một con số mà nếu thực sự chỉ để nghiên cứu hải dương thì hoàn toàn vô lý. Tại Jakarta, trong phòng họp kín của Bộ Quốc phòng Indonesia, những hình ảnh chụp từ vệ tinh được phóng to trên màn hình. Đại tá kỹ thuật Surya chỉ tay vào khu vực đường băng vừa xuất hiện, giọng ông nặng trịch. Nếu ở đây có đường băng, nghĩa là chiến đấu cơ có thể xuất phát ngay trong vài phút. Chúng ta không chỉ mất một hòn đảo, mà còn mất cả vùng trời phía nam Biển Đông. Một sĩ quan khác chen vào. Với tần suất radar này, họ kiểm soát toàn bộ tuyến hàng hải Malacca, Natuna. Tàu của chúng ta đi qua, chẳng khác gì bước vào tầm ngắm. Bầu không khí trong phòng họp đặc quánh lại. Không ai nói thêm, nhưng ai cũng hiểu. Thứ được che giấu sau lớp biển xanh kia không chỉ đơn giản là trạm nghiên cứu. Nó là một pháo đài ngầm, một căn cứ có thể thay đổi cán cân sức mạnh cả khu vực. Chỉ trong vòng chưa đầy 24 giờ, sau khi nhận báo cáo, lệnh tuyệt mật được ban ra. Indonesia khởi động chiến dịch Naga Xanh. Nhiệm vụ: xác minh và nếu cần, xóa sổ đảo 707 khỏi bản đồ. Đêm 22 tháng 8, bầu trời Surabaya phủ một lớp mây dày xám xịt, không trăng không sao. Trên bến cảng hải quân, 6 con tàu khổng lồ lặng lẽ nổ máy. Đèn bung tắt hết, chỉ còn vài vệt sáng đỏ hắt ra từ khoang điều khiển. Tiếng động cơ diesel gầm trầm rung cả mặt nước. Cả hạm đội bắt đầu rời bến trong yên lặng, hướng thẳng về phía bắc, nơi đảo 707 chỉ còn cách hơn 400 hải lý. Trong chiến dịch này, Indonesia huy động lực lượng mạnh chưa từng có kể từ sau thập niên 90. 4 tàu khu trục lớp Mata Dinata, 2 tàu đổ bộ đa năng cùng gần 1,20 lính thủy đánh bộ được tung vào trận. Trên tàu, khoang chứa đầy vũ khí, tên lửa chống hạm C-705, pháo phòng không 70 xóm, cùng hàng trăm thùng đạn súng máy. Đội đặc nhiệm Commando Pasukan Katak, ếch biển cũng đi theo, mang theo thiết bị lặn ngầm và thuốc nổ C4, đủ phá hủy cả một dãy hầm bê tông. Trong khoang tàu, ánh đèn đỏ dọi lên những gương mặt căng thẳng. Người lính trẻ ngồi lao khẩu súng trường Esai, tay run khẽ, dù đã được huấn luyện hàng năm trời. Một nhóm khác thì kiểm tra dây đeo, áo giáp, mắt dõi vào màn hình radar nhỏ gắn trên tường. Không ai nói gì nhiều, chỉ còn tiếng lách cách kim loại xen lẫn tiếng máy tàu dội vào vách thép. Đại tá Adi Wirawan, chỉ huy chiến dịch, đứng trong phòng tác chiến, mắt dán vào bản đồ điện tử. Trên màn hình, đảo 707 hiện lên chỉ bằng một chấm đỏ lập lòe, nhưng ai cũng hiểu đằng sau chấm đỏ ấy là một pháo đài ngầm kiên cố. Ông nói ngắn gọn với sĩ quan tham mưu: nếu đó thực sự là căn cứ quân sự, bình minh ngày mai, nó sẽ biến mất. Không khí trên tàu lúc này nặng như chì. Có người viết vội vài dòng thư, gấp lại nhét trong túi áo ngực, phòng trường hợp không bao giờ trở về. Có người thì khẽ nhắm mắt, thì thầm cầu nguyện. Tất cả đều hiểu, đối thủ lần này không phải là cướp biển hay phiến quân nhỏ lẻ, mà có thể là lực lượng hải quân hiện đại bậc nhất châu Á. Sau hơn 10 giờ lênh đênh, hạm đội tới điểm tập kết cách đảo 707 đúng 60 hải lý. Trên màn hình sonar, vùng biển phía trước tối om, không một tín hiệu tàu bè qua lại. Chính sự yên lặng ấy lại khiến tất cả rùng mình. Đảo 707 như một khối thép chìm giữa lòng biển, bất động mà đe dọa. Ngay trong đêm, các trực thăng vận tải chuẩn bị sẵn, mỗi chiếc treo lủng lẳng 2 thùng đạn và mang theo gần 20 lính đặc nhiệm. Động cơ khởi động, cánh quạt rít lên chói tai. Dưới bung tàu, binh sĩ từng nhóm khẩn trương thắt dây, kiểm tra vũ khí lần cuối. Tiếng súng được nạp đạn đồng loạt vang lên lách cách như nhịp trống dồn dập báo hiệu giờ G. Một sĩ quan trẻ nhìn đồng hồ thở dài. Chỉ còn chưa đầy 3 tiếng nữa là tới điểm đổ bộ. Lúc ấy, hoặc ta giành thắng lợi, hoặc sẽ chẳng bao giờ quay về. Bên ngoài bung, sóng biển dập dềnh, hắt từng cột nước cao cả mét vào mạn tàu. Nhưng trong lòng mỗi người, ngọn sóng còn lớn hơn thế. Họ không biết phía trước là gì, chỉ biết một điều duy nhất: mệnh lệnh đã ban ra, Naga Xanh phải thành công bằng mọi giá. Và cứ thế, từng chiếc tàu lầm lũi lao về phía bóng tối, như những con thú săn mồi đang tiến gần tới hang ổ của kẻ thù. Đêm ấy, Biển Đông lặng như tờ. Nhưng đằng sau sự lặng yên ấy là cơn bão đang hình thành. Một cơn bão sắp quét sạch bức màn bí mật bao phủ đảo 707. Rạng sáng, ngày 23 tháng 8, trên bầu trời mù sương, 4 chiếc trực thăng vận tải lao tới. Cánh quạt rít như xé gió. Dưới bung, lính Indonesia lần lượt đu dây xuống bãi cát lạnh ẩm, súng lăm lăm trong tay. Tiếng sóng vỗ ào ào, nhưng tất cả đều yên lặng. Chỉ còn nhịp thở gấp gáp qua mặt nạ. Nhóm tiên phong nhanh chóng áp sát hàng rào kim loại ven bờ. Trong ống ngắm hồng ngoại, hàng loạt camera quay quét tự động sáng rực. Không ai ngờ một trạm nghiên cứu lại được bảo vệ dày đặc như vậy. Đại tá Adi ra hiệu. Tiếng kìm thủy lực nghiến kim kít. Chỉ vài giây sau,
khoảng trống trên hàng rào mở ra. Toán lính lách qua, tiến sâu vào trong. Bất ngờ, một loạt đèn pha quét thẳng ra biển. Tiếng loa cảnh báo vang lên bằng tiếng Trung. Khu vực cấm, rời đi ngay. Nhưng đã quá muộn. Lệnh được phát đi. Giai đoạn 1, phá hủy hạ tầng. Tiếng nổ đầu tiên vang trời. Một kho nhiên liệu ngầm bốc cháy dữ dội, ngọn lửa phụt cao hơn 20 mét. Khói đen cuồn cuộn che kín cả bầu trời. Tiếp đó, dãy radar quay vòng trên nóc bị đánh sập, anten gãy nát rơi xuống, tia lửa tóe ra như pháo hoa. Bên trong các dãy nhà bê tông, lính đặc nhiệm gài thuốc nổ liên tiếp. Tường nứt toác, mái sập xuống. Đất đá rung chuyển từng hồi. Âm thanh hỗn loạn, tiếng nổ, tiếng thép rạng, tiếng radio rè rè. Trong khói mù, lính Indonesia lao đi từng nhóm, bắn phá ổ súng gác, chiếm các hầm ngầm. Trong một hầm sâu rộng bằng cả sân bóng, họ phát hiện hơn 40 container xếp chồng, bên ngoài dán nhãn thiết bị khảo sát địa chất. Nhưng khi cậy ra, tất cả lặng người. Bên trong là linh kiện radar quân sự, ống phóng tên lửa HQ-19, hàng trăm bảng mạch điều khiển vi điện tử. Một sĩ quan khẽ chửi thề: đây mà là nghiên cứu hải dương à? Thế giới cần phải thấy cái này. Tiếp tục lục soát, đội công binh tìm thấy cả một trung tâm chỉ huy ngầm sâu hơn 50 mét dưới lòng đất. Màn hình máy tính vẫn sáng, trên đó hiện bản đồ điện tử phủ sóng toàn bộ vùng biển Nam Biển Đông. Mỗi chấm sáng là một tàu thuyền đang di chuyển. Rõ ràng, đảo 707 không chỉ là căn cứ quân sự, mà còn là mắt thần giám sát cả tuyến hàng hải. Đại tá Adi chỉ đứng lặng vài giây, rồi ra lệnh: xóa sạch tất cả. Hơn 200 kg thuốc nổ C4 được đặt quanh phòng chỉ huy. Dây dẫn nối ra ngoài. Khi tín hiệu kích hoạt vang lên, mặt đất rung chuyển như có động đất. Một tiếng nổ chói lòa, cả trung tâm sụp đổ, hố sâu phun khói mù mịt. Trên đỉnh đồi, lá cờ Indonesia được cắm lên, phấp phới giữa biển lửa. Báo cáo khẩn được gửi về Jakarta. Căn cứ lạ đã bị xóa sổ. Bằng chứng xác thực thu được. Toàn bộ dữ liệu máy tính, bảng mạch cùng hình ảnh container chứa tên lửa được chuyển gấp ra tàu chỉ huy. Trong 45 phút, cả hòn đảo từng là vùng trắng thông tin biến thành biển lửa. Các dãy nhà bê tông sập xuống như những khối đồ chơi. Mùi thuốc nổ, mùi khói dầu hòa vào nhau nồng nặc. Những đám cháy đỏ rực phản chiếu lên mặt biển, soi rõ từng gương mặt lem nhem khói bụi của binh sĩ. Một người lính trẻ nhìn về hầm ngầm đang bốc khói, khẽ lẩm bẩm: bao nhiêu năm họ giấu kín, giờ thì cả thế giới sẽ biết sự. Nhưng đúng lúc ấy, trên radar tàu chỉ huy, hàng loạt chấm đỏ bất ngờ xuất hiện từ phía bắc. Sĩ quan trực chiến hét lớn: có tín hiệu lạ. Hơn 20 mục tiêu đang áp sát, cách 100 hải lý và đang rút ngắn khoảng cách rất nhanh. Đại tá Adi nắm chặt bộ đàm, giọng ông trầm xuống: chúng tới rồi. Trên bung tàu chỉ huy Indonesia, màn hình radar sáng rực như cơn mưa pháo hoa. Hơn 20 chấm đỏ lao tới từ phía bắc, cự ly ban đầu 100 hải lý, rồi rút ngắn còn 90, 80, 70. Tốc độ tiến quân của chúng khiến cả phòng điều khiển nín thở. Đội hình đối phương được xác định gồm 5 tàu khu trục cỡ lớn, 8 tàu hộ vệ, 3 tàu đổ bộ và ít nhất 12 máy bay tiêm kích J-16 đang vòng xuống thấp. Một lực lượng đủ để nghiền nát bất kỳ hạm đội cỡ vừa nào trong khu vực. Tiếng còi báo động rít lên, vang vọng khắp con tàu. Đèn đỏ chớp liên tục. Binh sĩ Indonesia lao về vị trí chiến đấu. Tên lửa phòng không dựng thẳng lên trời, pháo tầm gần xoay nòng sẵn sàng. Đại tá Adi hét qua bộ đàm, giọng khàn đặc: kích hoạt trạng thái đỏ, toàn bộ hệ thống sẵn sàng khai hỏa. Phát pháo đầu tiên từ phía Trung Quốc rít qua không trung, nổ tung ngay ngoài khơi. Sóng xung kích hất tung xuồng cao tốc đang tuần tra gần đó. Một tàu tuần tra lớp nhỏ của Indonesia trúng đạn, bốc cháy dữ dội, cột khói đen phụt lên cao hàng chục mét. Những tiếng la hét vang lên trong radio, rồi tắt lịm. Không kịp chần chừ, pháo bờ biển Indonesia đáp trả. 2 quả tên lửa chống hạm C-705 lao đi, để lại 2 vệt sáng chói cắt ngang mặt nước. Chỉ trong vài giây, chúng đâm thẳng vào đuôi một tàu hộ vệ đối phương. Vụ nổ dữ dội hất tung cả dàn pháo phía sau, ngọn lửa đỏ rực bùng lên. Cả đội hình địch khựng lại trong thoáng chốc, rồi tiếp tục ép đội hình tiến lên theo hình chữ V. Trên bầu trời, 2 chiếc F-16 của Indonesia cất cánh từ căn cứ gần đó, lao vút lên, vòng lấy vị trí cao hơn. Tên lửa không đối không rít đi, một J-16 bị xé đôi, nổ tung thành quả cầu lửa. Nhưng ngay sau đó, pháo phòng không đối phương nổ loạt, một chiếc F-16 trúng đạn, phi công kịp bung dù rơi xuống biển. Trong khoang điều khiển tàu khu trục Karai Hasanuddin, sĩ quan tác chiến hét lớn: khoảng cách 50 hải lý, chúng đang dồn đội hình. Đại bác 76 lập tức khai hỏa. Tiếng nổ ầm ầm liên tục, từng quả đạn pháo cày nát mặt biển, tạo thành những cột nước cao như bức tường. Ở bờ đảo, lính đặc nhiệm vừa phá xong hạ tầng căn cứ, nay quay lại bám chặt các cao điểm.
Họ dựng súng máy, kéo dây điện nối vào hệ thống tên lửa vác vai. Từng loạt đạn găm vào xuồng cao tốc đối phương, hất tung chúng trong khói lửa. Một sĩ quan trẻ vừa nạp đạn vừa lẩm bẩm: giữ đảo bằng mọi giá, lùi là mất tất cả. Trong vòng chưa đầy 15 phút, cả khu vực biến thành cơn ác mộng. Tiếng nổ nối tiếp tiếng nổ, sóng biển đỏ quạch màu dầu loang. Xác tàu trôi dạt, kim loại gãy nát kêu kin kít dưới sức ép của sóng. Địch vẫn áp sát. Khoảng cách giờ chỉ còn 30 hải lý. Tàu khu trục Trung Quốc đồng loạt phóng tên lửa chống hạm, tạo nhiễu điện tử khiến radar Indonesia mù tạm thời. Toàn bộ hệ thống báo động nhấp nháy, loạn xạ. Đại tá Adi đập mạnh tay xuống bàn, quát lớn: không được rút, kích hoạt pháo tầm gần, giữ tuyến phòng thủ bằng mọi giá. Pháo tầm gần CIWS trên tàu Indonesia đồng loạt khai hỏa. Đạn 20 rít lên như mưa, xé toạc không trung, đánh chặn được 3 quả tên lửa lao tới. Một quả vẫn lọt qua, nổ sát mũi tàu, hất tung lính gác xuống biển. Mặt nước rung bần bật, bầu trời đỏ lửa. Và ngay lúc này, tất cả đều hiểu. Đây không còn là nhiệm vụ trinh sát nữa. Đây là trận chiến thật sự. Trận chiến sẽ quyết định số phận của cả vùng biển phía Nam Biển Đông. Biển Đông sáng rực như một lò luyện khổng lồ. Trên không, từng chiếc J-16 lao xuống thấp, phóng loạt tên lửa dẫn đường vào bờ đảo. Trên biển, tàu khu trục và hộ vệ từ cả hai phía dàn hàng ngang. Pháo ầm ầm rít lên như sấm. Dưới nước, sonar hú liên hồi, tín hiệu ngư lôi bủa vây bốn phía. Trận chiến biến thành một cơn ác mộng 3 tầng. Trời biển, lòng đại dương. Hai chiếc F-16 của Indonesia vòng lên cao, chặn đầu tốp J-16 đang bổ nhào. Tên lửa không đối không AIM 120 rít đi. Một chiếc J-16 nổ tung thành cầu lửa. Mảnh vỡ rơi xuống biển như mưa sắc. Nhưng ngay lập tức, một F-16 bị đối phương khóa mục tiêu. Phi công cố kéo cao độ nhưng không kịp. Quả đạn đối phương đâm trúng đuôi. Chiếc máy bay nổ tung, chỉ kịp để lại một chiếc dù trắng bung ra giữa khói đen. Bầu trời trở thành mạng nhện của những vệt sáng. Tên lửa đối không, pháo phòng không từ tàu chiến. Đạn pháo cao tốc găm vào không khí. Tiếng rít, tiếng nổ đan xen, ắt cả tiếng gió biển. Một phi công Indonesia hét qua radio: chúng tôi còn 3 quả đạn, xin lệnh tấn công trực diện. Đại tá Adi đáp ngắn gọn: đánh, giữ bầu trời bằng mọi giá. Trong vòng 10 phút, không quân Indonesia mất thêm 2 chiếc F-16, nhưng đổi lại hạ được 4 J-16 và 1 JH-7 ném bom. Xác máy bay bùng cháy, cắm xuống mặt biển, tạo thành những cột nước cao hàng chục mét. Tàu khu trục Keri Hasanuddin xoay toàn bộ hỏa lực về phía trước. 4 quả tên lửa C-705 phóng đi, xé màn khói, lao thẳng vào đội hình đối phương. 2 quả đánh trúng một tàu hộ vệ Trung Quốc, nổ tung khoang máy. Con tàu nghiêng hẳn sang một bên, lửa phụt lên như ngọn đuốc khổng lồ. Nhưng ngay sau đó, một tàu khu trục Indonesia trúng pháo đối phương. Thân thép nứt toác, khói đen phụt ra từ khoang dưới. Thủy thủ la hét nhưng vẫn bám trụ trên bung, kéo vòi cứu hỏa dập lửa. Một người lính mặt đen nhèm, vai rớm máu, vẫn vừa băng vết thương vừa lắp thêm băng đạn cho súng máy. Anh gào lên: còn thở thì còn bắn, đừng để chúng đặt chân lên đảo. Pháo bờ biển Indonesia cũng đồng loạt khai hỏa. Từng loạt đạn 130 lao vút ra, nổ tung giữa đội hình đổ bộ. 2 xuồng cao tốc của đối phương bị xé nát, hất tung lính thủy xuống biển. Nhưng cũng có những quả pháo từ phía Trung Quốc rơi trúng tuyến phòng ngự bờ. Một hầm trú ẩn bị đánh sập. Gần 30 binh sĩ Indonesia thương vong ngay tại chỗ. Sonar hú liên tục: ngư lôi! Ngư lôi đang áp sát từ hướng đông. Kỹ sư sonar hét lên trong khoang tàu ngầm Keri Nagapasa. Toàn bộ con tàu nghiêng gấp, lặn sâu xuống thêm 50 mét. Một quả ngư lôi sượt qua mạn tàu, nổ tung cách đó chỉ vài chục mét, làm nước dội ập vào thân thép, rung lắc dữ dội. Ngay sau đó, chỉ huy ra lệnh phóng trả. 2 quả ngư lôi Indonesia lao đi trong yên lặng. Vài chục giây sau, mặt biển phun trào, sóng tung cao hơn 20 mét. Một tàu ngầm Trung Quốc trúng đòn, thân tàu gãy đôi, dầu loang loang lổ cả một vùng nước. Nhưng chưa kịp reo mừng, sonar lại báo động. Thêm 2 tín hiệu ngư lôi từ phía tây. Lần này tàu Indonesia chỉ kịp né một quả. Quả còn lại phát nổ sát đuôi tàu. Toàn bộ hệ thống chiếu sáng tắt ngúm. Trong bóng tối, tiếng thở dồn dập vang khắp khoang. Một kỹ sư trẻ nắm chặt ống liên lạc, run run: chúng ta có sống sót nổi không, thưa ngài? Chỉ huy đáp ngắn, dứt khoát: còn tàu thì còn chiến đấu. Trên cao, F-16 và J-16 tiếp tục đấu nhau trong mạng lưới lửa. Dưới mặt biển, tàu khu trục, hộ vệ, xuồng cao tốc va nhau trong khói lửa ngột ngạt. Dưới lòng đại dương, ngư lôi lao qua lại như những con rắn thép. Bất kỳ lúc nào cũng có thể nuốt chửng một con tàu. Trong vòng hơn 1 giờ, Indonesia mất thêm 2 tàu khu trục, 3 xuồng cao tốc và 4 máy bay. Thương vong vượt quá 500 binh sĩ.
Nhưng phía Trung Quốc cũng hứng chịu tổn thất nặng. 3 tàu hộ vệ bị đánh chìm, 1 tàu ngầm mất tích và ít nhất 7 máy bay rơi xuống biển. Khói đen cuộn lên, phủ kín cả chân trời. Trên đảo, binh sĩ Indonesia cố thủ trong những hầm ngầm vừa phá được, biến chính cơ sở của đối phương thành điểm chặn. Từng loạt súng máy vang lên, từng nhóm lính chia nhau giữ cao điểm. Một trung úy trẻ hét qua bộ đàm, giọng lạc đi trong tiếng nổ. Nếu đảo này mất, ngày mai con tôi sẽ không còn chỗ đánh cá. Chúng ta giữ bằng mọi giá. Bầu trời bừng sáng bởi một loạt bom dẫn đường thả xuống từ JH-7. Cả tuyến phòng ngự Indonesia rung lắc dữ dội, đất đá tung lên thành từng cột. Ngay sau đó, 2 chiếc F-16 phản kích, phóng tên lửa đối đất, đánh trúng một tàu khu trục đối phương. Lửa phụt lên mùn mụt. Ở bung tàu chỉ huy, đại tá Adi mồ hôi chảy dài, mắt không rời màn hình. Ông siết chặt bộ đàm. Đây không còn là trinh sát nữa. Đây là trận chiến sống còn. Giữ vững. Dù chỉ còn một người, cũng phải giữ vững. Trong tiếng gào của sóng, tiếng nổ rền vang. Máu, thép và khói quyện vào nhau. Cả vùng biển trở thành một bàn cờ tử thần, nơi không ai biết phút sau mình còn sống hay đã nằm lại dưới lòng đại dương. Khi mặt biển vẫn còn đỏ lửa sau hơn một ngày giao tranh, trên màn hình radar tàu chỉ huy Indonesia bỗng xuất hiện một dải tín hiệu khổng lồ từ hướng đông. Ban đầu, ai cũng tưởng là tăng viện của Trung Quốc, nhưng khi camera tầm xa zoom lại, những bóng thép khổng lồ dần hiện rõ trong làn sương xám. Giọng sĩ quan trực ca run run. Không phải chúng. Đó là hạm đội Mỹ. Và rồi, trong làn khói mờ mịt, thân tàu sân bay USS Abraham Lincoln hiện. Phía sau nó là cả một đoàn tàu chiến khổng lồ, 3 tàu khu trục Aegis, 2 tuần dương hạm lớp Ticonderoga, 2 tàu ngầm hạt nhân lớp Virginia, cùng hàng chục tàu hộ tống và tiếp tế. Trên bung tàu sân bay, hàng chục chiếc F A-18E xếp hàng, chuẩn bị cất cánh. Khung cảnh ấy như một người khổng lồ bước ra giữa chiến trường, oai vệ và yên lặng, nhưng ai cũng hiểu sức mạnh của nó có thể xoay chuyển tất cả. Radio vang lên, chậm rãi mà chắc nịch. Đây là hạm đội 7 Hoa Kỳ. Mọi đơn vị Indonesia duy trì vị trí. Khu vực này sẽ được bảo vệ. Chỉ một câu nói, cả phòng chỉ huy Indonesia lặng đi. Đôi mắt của các binh sĩ ngấn nước, không phải vì sợ hãi, mà vì họ biết. Lần đầu tiên sau nhiều giờ, họ không còn đơn độc. Ngay lập tức, hệ thống Aegis trên các tàu khu trục Mỹ khai hỏa. Hàng chục quả tên lửa Tomahawk rời bệ, lao lên không trung, để lại những vệt sáng dài, cắt ngang bầu trời như những thanh kiếm lửa. Vài chục giây sau, cả vùng biển phía Bắc nổ tung. 2 tàu hộ vệ và một tàu đổ bộ Trung Quốc trúng đòn trực diện. Lửa phụt cao hơn 30 mét, hất tung lính thủy xuống biển. Thanh rền vang vọng khắp đại dương. Tiếng reo hò bật lên từ bung tàu Indonesia, át cả tiếng sóng gào. Nhưng niềm vui chưa kéo dài được lâu. Trung Quốc lập tức phản công. Từ xa, hơn 40 quả tên lửa HQ-9 phóng lên, tạo thành những vệt sáng đỏ như cơn mưa sao băng, lao thẳng về phía hạm đội Mỹ. Trong khoảnh khắc ấy, toàn bộ bầu trời đêm biến thành mê cung của lửa và khói. Hệ thống phòng thủ Aegis không chậm một nhịp. Các tên lửa SM-2 và SM-6 liên tục được bắn lên, chặn từng quả HQ-9 ngay giữa không trung. Những vụ nổ lóe sáng liên tiếp, biến bầu trời thành màn pháo hoa tử thần. Chỉ 2 quả lọt qua, 1 quả rơi xuống biển. Quả còn lại nổ sát mũi tàu khu trục USS Berry, làm rung chuyển cả con tàu, nhưng nó vẫn giữ được đội hình. Trên bung tàu sân bay, từng cặp F A-18 lần lượt cất cánh. Tiếng động cơ gầm rú xé toạc màn đêm. Chúng lao vút lên cao, phóng bom dẫn đường JDAM vào các mục tiêu đang khai hỏa. Một tàu hộ vệ Trung Quốc bốc cháy, nghiêng hẳn sang một bên, rồi chìm dần xuống biển. Ở một góc khác, máy bay P-8 Poseidon của Mỹ phối hợp với radar Indonesia truyền dữ liệu mục tiêu cho pháo bờ và tên lửa chống hạm. Lần đầu tiên kể từ khi cuộc chiến bùng nổ, lưới lửa phòng thủ được dệt kín cả vùng biển. Đại tá Adi đứng trên bung tàu chỉ huy, mắt nhìn thân tàu sân bay khổng lồ đang tiến dần vào giữa chiến trường. Ông thầm thì gần như chỉ đủ cho mình nghe. Chúng ta có cơ hội rồi. Đúng lúc ấy, bầu trời bừng sáng lần nữa. Phi đội F-35 tàng hình của Mỹ bất ngờ xuất hiện từ trên cao, phóng loạt tên lửa AIM-120, đánh hạ thêm 3 mục tiêu chỉ trong vài giây. Sự chênh lệch về công nghệ trở nên rõ ràng. Địch bắt đầu rối loạn đội hình. Một sĩ quan trẻ Indonesia, mồ hôi nhễ nhại, hét lên. Họ đang lùi, Trung Quốc đang lùi lại. Nhưng đại tá Adi siết chặt nắm tay. Giọng ông khàn khàn. Đừng vội, chiến tranh không bao giờ kết thúc dễ dàng như vậy. Khung cảnh lúc này mang dáng dấp của một bản hùng ca. Trên bầu trời, tên lửa Tomahawk vẫn lao đi như những vì sao xé ngang vũ trụ. Dưới mặt nước, ngư lôi từ tàu ngầm hạt nhân Virginia phóng ra, tạo thành những cột nước khổng lồ. Trên biển, những con tàu khổng lồ dàn hàng vòng cung, biến cả hạm đội thành một bức tường thép di động. Sự xuất hiện của hạm đội 7 Hoa Kỳ không chỉ là quân sự,
Nó giống như một lời tuyên bố. Đảo 707 và vùng biển này không còn là sân chơi riêng của một ai. Luật lệ quốc tế vẫn tồn tại. Và từ khoảnh khắc ấy, cục diện đã đảo chiều. Biển Đông không còn chỉ là cuộc đối đầu Indonesia, Trung Quốc. Nó đã trở thành trận chiến của những siêu cường. Đêm buông xuống, Biển Đông không tối, mà sáng rực như một lò luyện thép khổng lồ. Trên trời, từng vệt lửa kéo dài. Dưới biển, những cột nước phụt cao hàng chục mét. Tiếng nổ, tiếng kim loại gãy, tiếng hò hét hòa vào nhau thành bản nhạc của chiến tranh. Khoảng 2 giờ sáng, mệnh lệnh cuối cùng vang lên từ bung tàu sân bay Mỹ. Chiến dịch phản công tổng lực báo thép bắt đầu. Trong vòng chưa đầy 3 phút, hơn 60 quả Tomahawk đồng loạt rời ống phóng. Bầu trời bị xé toạc bởi hàng chục vệt sáng song song. Từng quả lao đi với tốc độ siêu âm, xuyên qua tầng mây, rồi cắm thẳng vào đội hình tàu Trung Quốc. Tiếng nổ liên tiếp. Một tàu khu trục Taipei 52 bị trúng 3 quả, thân tàu gãy đôi, nổ tung thành quả cầu lửa. Một tàu đổ bộ Taipei 11 bị đánh trúng khoang chứa lính thủy. Vụ nổ hất tung hàng chục người xuống biển, cả vùng nước đỏ rực trong ánh lửa. Một sĩ quan Indonesia trên đảo hét lên qua bộ đàm, giọng lạc đi. Trúng rồi, họ trúng rồi, chúng rối loạn rồi. Ngay sau đó, phi đội F A-18E từ USS Abraham Lincoln cùng F-16 Indonesia lao vút lên. Tiếng động cơ gầm rú xé nát màn đêm. Hơn 40 quả bom dẫn đường JDAM trút xuống. Mỗi quả rơi chính xác vào mục tiêu radar, pháo hạm, bệ phóng tên lửa. Một căn cứ dã chiến trên đảo 707 bùng nổ, khói phụt lên cao hơn 200 mét. 2 tàu hộ vệ Type 54 bị đánh trúng liên tiếp, một chìm hẳn, một nghiêng ngả. Phi công Mỹ hét to trong radio, xác nhận mục tiêu đã bị xóa sổ. Đáp trả, hơn 20 tên lửa HQ-9 của Trung Quốc phóng lên, nhưng chỉ 5 quả vượt qua lưới đánh chặn của Iris. Một quả nổ sát mạn tàu USS Berry, làm rung lắc dữ dội, nhưng hạm đội vẫn giữ đội hình vòng cung, không hề chệch bước. Dưới lòng biển, 3 tàu ngầm lớp Virginia và 2 tàu ngầm Nagapasa của Indonesia đồng loạt khai hỏa. 12 quả ngư lôi Mark 48 lao đi, yên lặng, vô hình. Vài chục giây sau, mặt nước sôi bọt trắng. Một tàu ngầm Trung Quốc lớp Yuan bị đánh trúng, dầu phụt lên đen kịt cả mặt biển. Một tàu khu trục khác bị gãy trục chân vịt, trôi vô định trong lửa cháy. Kỹ sư sonar Indonesia reo lên. 1, 2, 3 mục tiêu trúng đòn. Trên bờ, pháo binh Indonesia bắn liên hồi. Hơn 200 quả đạn 130 trong vòng 15 phút. Mỗi loạt bắn phủ kín cả một dải biển. Xuồng cao tốc Trung Quốc nổ tung như diêm bén lửa. Trong hầm ngầm cũ của Trung Quốc, lính Indonesia bắn trả từ mọi góc. Đạn súng máy rít dài, tên lửa vác vai phóng lên, bắn hạ thêm 2 chiếc JH-7 đang bổ nhào. Một binh sĩ trẻ, mặt đen nhẻm vì khói, vừa thay băng đạn vừa hét. Còn đạn là còn đảo. Đúng 3 giờ sáng, đội hình Trung Quốc bắt đầu vỡ. Một nửa số tàu hộ vệ đã chìm hoặc hỏng nặng, hơn 15 máy bay bị bắn rơi. Đường liên lạc chập chờn, radar nhiễu loạn. Tàu này va tàu kia, tín hiệu chỉ huy đứt quãng. Một tàu chỉ huy Taipei 55 hứng chọn 4 quả Tomahawk, bùng nổ như một tòa nhà sập, cả khu vực sáng rực. Hàng loạt tàu nhỏ rút lui hỗn loạn. Trên bung tàu chỉ huy Indonesia, đại tá Adi nhìn chăm chăm màn hình, giọng ông nghẹn lại. Chúng tan rồi, chúng vỡ rồi. Biển đỏ như máu, thép gãy như que diêm, mùi khói dầu nồng nặc, tiếng gào của sóng trộn cùng tiếng rít của đạn pháo. Trên trời, F-35 Mỹ lao vút qua, bắn hạ thêm 3 mục tiêu chỉ trong 1 phút. Dưới biển, ngư lôi nổ tung từng cột nước. Trong vòng chưa đầy 2 giờ, Trung Quốc mất hơn 10 tàu chiến, 1 tàu ngầm và gần 20 máy bay. Indonesia và Mỹ cũng tổn thất nặng, nhưng không ai lùi bước. Một binh sĩ Indonesia đứng giữa bung tàu bốc cháy, tay vẫn nắm chặt lá cờ, hét khản giọng. Vì biển của chúng ta, vì tự do. Khi ánh bình minh đầu tiên ló dạng, cả vùng biển vẫn cháy rực. Hạm đội Trung Quốc còn sót lại rút dần về hướng bắc. Nước loang loang dầu đen, xác tàu trôi dạt, tiếng nổ vẫn vọng đâu đó. Đảo 707 đứng vững, nhưng nó không còn là một hòn đảo nữa. Nó là biểu tượng của máu, thép và sự kiên cường. Đêm ấy, Biển Đông ghi dấu trận bão thép. Cuộc phản công tổng lực đã đảo ngược cả cục diện. Một chương mới mở ra, nhưng cũng đồng nghĩa cơn bão lớn nhất có thể vẫn còn ở phía trước. Khi ánh mặt trời đầu tiên ló lên khỏi đường chân trời, Biển Đông không còn xanh nữa. Nó biến thành một tấm gương khổng lồ phản chiếu màu tro, màu máu và màu khói. Cả một vùng nước mênh mông đặc quánh mùi dầu cháy, kim loại gãy và cả sự yên lặng rợn người sau cơn bão lửa kéo dài gần 2 ngày. Thống kê sơ bộ từ Bộ Chỉ huy Liên hợp Mỹ, Indonesia khiến bất kỳ ai nghe cũng phải lặng đi.
hơn 3,20 binh sĩ thương vong và mất tích. 14 tàu chiến Indonesia bị đánh chìm hoặc hư hại nặng. Gần 40 máy bay các loại không còn trở lại căn cứ. Về phía Trung Quốc, tổn thất cũng khủng khiếp. 11 tàu chiến chìm, 2 tàu ngầm mất liên lạc, gần 25 máy bay bị bắn hạ. Nhưng những con số ấy vẫn không thể kể hết sự thật, bởi trên bãi cát loang lổ vẫn còn đó những người lính ngồi tựa vào vách đá, mắt vô hồn nhìn ra biển. Trên bùng tàu cháy dở, vài thủy thủ vẫn ôm lá cờ rách nát, cắm nó lên mũi tàu như lời thề cuối cùng. Ở một góc đảo, một nhóm binh sĩ Indonesia tụ tập quanh lá cờ đỏ trắng vẫn còn bay phần phật giữa khói và tro bụi. Họ cất tiếng hát quốc ca, giọng hát nghẹn ngào, run rẩy nhưng vang xa hơn cả tiếng gió biển. Người lính trẻ vai còn băng vải dính máu, gằn từng chữ Tanah Airku Tidak Kulupakan. Tổ quốc ơi, con không bao giờ quên. Một cảnh tượng khiến tất cả những ai chứng kiến đều phải cúi đầu. Ngoài khơi, xác tàu cháy trôi dạt như những nấm mồ sắt thép. Trên bung một tàu khu trục nghiêng ngả, thủy thủ cuối cùng vẫn cố vặn cò súng máy, giữ chặt tay lái cho đến khi con tàu chìm hẳn xuống lòng biển. Không ai còn kịp cứu anh, nhưng câu nói sau cùng qua bộ đàm vẫn vang vọng: hãy giữ đảo, đừng để chúng chiếm. Trên bờ, xe cứu thương và trực thăng cấp cứu hối hả đưa thương binh ra ngoài. Tiếng còi, tiếng người gọi nhau, tiếng rên đau xen lẫn trong khói mù. Nhưng giữa hỗn loạn ấy vẫn có những cái nắm tay siết chặt, những ánh mắt kiên định. Một sĩ quan già, tóc bạc trắng, đứng nhìn bãi biển phủ đầy vỏ đạn. Ông nói khẽ: chúng ta thắng, nhưng cái giá này ai trả nổi? Câu hỏi ấy treo lơ lửng trong không khí, chẳng ai trả lời. Biển vẫn còn gào thét. Trên cao, từng đàn chim biển quay lại, lượn vòng trên vùng nước đen đặc dầu, như thể thiên nhiên cũng đang khóc cho những linh hồn vừa nằm xuống. Chiến thắng không được ăn mừng bằng pháo hoa, mà được đánh dấu bằng hàng nghìn vòng hoa trắng. Cả Jakarta lặng đi khi bản tin phát sóng. Đảo 707 vẫn giữ vững, nhưng hơn 3.000 con người đã nằm lại. Và ở phương xa, những bà mẹ, những đứa trẻ chỉ còn biết ôm tấm huân chương và mảnh quân phục thấm máu. Trên bung tàu Mỹ, lính thủy cũng cúi đầu mặc niệm cho đồng đội Indonesia. Trong khoảnh khắc ấy, không còn ranh giới quốc gia, chỉ còn những con người đã đổ máu vì biển cả. Biển Đông, sau tất cả, lại trở về yên lặng. Nhưng yên lặng ấy không phải yên bình, nó giống như một lời nhắc nhở. Máu của hàng nghìn người đã đổ xuống để chứng minh rằng tự do và chủ quyền không bao giờ là thứ miễn phí. Sau 2 ngày đêm đỏ lửa, biển lại yên lặng. Nhưng sự yên lặng này không phải là bình yên, mà giống một khoảng lặng nặng trĩu trước cơn bão mới. Bởi chiến trường đã tạm khép, nhưng dư chấn của nó thì đang lan ra khắp thế giới. Tại Jakarta, bản tin khẩn được phát đi: Indonesia giữ được đảo 707, nhưng hơn 3 binh sĩ đã hy sinh hoặc mất tích. Cả quốc gia lặng đi. Trên quảng trường Merdeka, hàng nghìn người dân cầm cờ trắng, đỏ, cúi đầu mặc niệm. Không có tiếng hò reo chiến thắng, chỉ còn những giọt nước mắt chảy dài. Một bà mẹ ôm tấm ảnh con trai, khẽ nói: nó đã đi để giữ biển cho con cháu. Ở Bắc Kinh, truyền thông chính thức chỉ gọi đây là một cuộc tập trận thất bại. Nhưng trong các phòng họp ngầm, không khí như thép lạnh. Các tướng lĩnh tranh cãi gay gắt, đổ lỗi cho nhau, trong khi dư luận quốc tế đồng loạt lên án. Liên Hợp Quốc họp khẩn, ASEAN ra tuyên bố phản đối, châu Âu và Nhật Bản kêu gọi trừng phạt. Washington thì khác. Tổng thống Mỹ xuất hiện trên truyền hình, nói chậm rãi: chúng tôi không can thiệp để chiếm đất, chúng tôi can thiệp để bảo vệ luật lệ. Biển Đông không thuộc về kẻ mạnh, nó thuộc về tất cả những ai tôn trọng tự do. Những lời này được phát đi trên mọi kênh tin lớn, thành chủ đề bàn luận sôi sục. Trong khi đó, ở các làng chài ven biển Indonesia, cuộc sống chưa thể trở lại bình thường. Những chiếc thuyền gỗ neo bờ, nhiều ngày không ra khơi. Trẻ nhỏ chạy dọc bờ cát, nhìn về phía xa nơi biển vẫn còn loang dầu, hỏi bố mẹ: biển kia đã an toàn chưa? Không, ai trả lời được. Trên đảo 707, khói vẫn còn bốc lên từ những hố sâu. Những binh sĩ còn sống sót ngồi lặng bên nhau, ánh mắt mệt mỏi nhưng trong đó vẫn sáng lên ngọn lửa kiêu hãnh. Một sĩ quan già nắm tay người lính trẻ, khẽ thì thầm: hòa bình mới là trận chiến dài nhất. Câu nói ấy vang vọng như một bài học xé ruột sau bao máu đổ. Bởi mọi cuộc chiến, dù thắng hay thua, cuối cùng vẫn để lại những vết sẹo không thể xóa. Truyền thông quốc tế gọi đây là trận chiến mở ra kỷ nguyên mới ở Biển Đông. Một kỷ nguyên mà quyền lực không còn tuyệt đối thuộc về một bên, và mỗi hành động quân sự đều có thể châm ngòi cho một trận bão toàn cầu. Nhưng giữa những cuộc họp, những tuyên bố chính trị, vẫn còn đó hình ảnh giản dị. Người lính ngồi bên bờ cát, tay ôm lá cờ rách nát, mắt nhìn xa xăm. Hình ảnh ấy nhắc thế giới nhớ rằng chiến tranh không chỉ là những con số, những bản đồ, nó còn là con người, là máu, là nước mắt. Và khi mặt trời lặn xuống đường chân trời đỏ thẫm, biển lại trở về lặng sóng. Nhưng trong sâu thẳm lòng nước,
thép rỉ và xác tàu vẫn nằm đó, như những vết nhắc nhở không bao giờ mất đi. Liệu đây là hồi kết, hay chỉ là khúc dạo đầu cho một cuộc chơi quyền lực lớn hơn? Không ai biết, chỉ biết rằng sau tất cả, điều con người cần nhất không phải thêm một trận chiến, mà là một cơ hội để giữ lấy hòa bình. Sau gần 30 phút cùng nhau đi qua những trang kịch bản giả định đầy khói lửa, chắc hẳn trong lòng mỗi người vẫn còn dư âm khó tả. Những con số thương vong, những cảnh tượng thép gãy, tàu chìm, tất cả chỉ là giả lập, nhưng lại phản chiếu một sự thật. Hòa bình chưa bao giờ rẻ. Nó được giữ bằng máu, bằng ý chí và đôi khi bằng cả sự hy sinh thầm lặng. Chúng ta nghe thấy tiếng bom đạn, nhưng điều vang vọng nhất lại là tiếng hát quốc ca giữa khói lửa, là lá cờ vẫn tung bay khi thép đã nát vụn. Đó mới là sức mạnh thật sự, tinh thần con người. Các bạn nghĩ sao? Nếu một ngày nào đó Biển Đông không còn yên ả, liệu chúng ta có đủ kiên cường để giữ lấy nó? Hãy để lại suy nghĩ của mình dưới phần bình luận. Và nếu thấy video này có ý nghĩa, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để cùng nhau tiếp tục những hành trình tiếp theo. Bởi biết đâu, chính sự đồng hành của anh em hôm nay sẽ là ngọn lửa giữ hòa bình cho ngày mai.